Xin chào các bạn đã đến quay trở lại với TNC Channel. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về không phải cấu hình PC này, cũng không phải chiếc card đồ họa, cũng không phải bất cứ thứ gì mà anh em đang nhìn thấy ở đây, mà nó là một thứ ở sâu bên trong em nó. Đó là gì? Mời anh em theo dõi sau intro nhé. Vâng, và nhân vật chính của chúng ta trong video ngày hôm nay đó chính là một em CPU đến từ AMD. Đó chính là AMD Ryzen, không phải 3527 mà đó là Ryzen Threadripper. Mà không phải Threadripper bình thường mà là Threadripper Pro. Vâng, cái hậu tố Pro này sẽ nói lên rất nhiều thứ. Và cái tên của em CPU này đó chính là 3975WX. Vâng, 3975WX. Thật sự mình sẽ có một tin vui cho anh em. Đấy là nếu như thời điểm nó ra mắt là vào khoảng tháng 7 năm 2020, nó có mức giá lên khoảng 80 triệu thậm chí là hơn. Nhưng hiện nay anh em đã hoàn toàn có thể mua nó được với mức giá chỉ 72 triệu khoảng đấy. Và dĩ nhiên trong tương lai nó sẽ xuống nữa. Nhưng mình tin chắc là anh em kể cả trong vòng 5 năm tới, anh em cần để làm việc sáng tạo nội dung, ví dụ như là mình cần làm để sản xuất video 4K thậm chí 8K, hay là làm những công cụ khác với After Effects chẳng hạn, thì đây vẫn là một em CPU cực kỳ hợp lý. Tại vì sao? Bởi vì mình sẽ chia sẻ nhanh cho anh em qua cái con số này. Anh em có thể nhìn thấy trên màn hình của mình đang là Test Manager ở trong phần CPU, và mình sẽ change graph to Logical Process. Nói nhiều đến nỗi là Test Manager nó không thèm hiện cái đồ thị nữa luôn. Và con CPU này sẽ có 32 nhân và 64 luồng. Ui, tất cả những gì anh em có thể thấy là những con số phần trăm nó đang nhảy, và CPU nào nó đang chạy nặng thì nó sẽ màu xanh đậm lên mà thôi. Cái con nào đang chạy nặng. Wow, đó mới chỉ là một con số về số nhân và số luồng thôi. Vậy thì nhiều nhân nhiều luồng để làm gì? Vâng, có một cái câu châm ngôn mà anh em làm việc, đặc biệt là dựng video vẫn hay gọi là kháo nhau, đấy là dựng cần sung còn render thì cần luồng. Vâng, nhân với luồng thì quá nhiều rồi, render con này chắc chắn nhanh rồi. Vậy thì dựng thì sao? Nếu như một số nhà sản xuất nào đấy mà dựa vào một cái công nghệ nào đấy, cái gì mà sinh ấy, kiểu Ensync, mình không nhớ lắm, Ensync ban nhạc, thì cái đấy sẽ giúp cho anh em dựng video nhanh hơn, đúng không? Nhưng với em CPU này nó không cần cái đấy, không cần luôn. Về xung nhịp, con CPU Threadripper Pro 3975WX này thì nó có thể chạy ở mức cơ bản là 3.5 GHz và có thể xung boost của nó lên 4.2 GHz. Nếu như mà nghe qua thì anh em sẽ thấy là nó cũng không cao, đúng không? Nhưng mà anh em tưởng tượng là từng đó core, 32 core, 64 thread và chạy ở một mức xung 4.5 thì nó sẽ là một cái gì đấy khá là khủng khiếp. Và em CPU này nó sẽ rút điện lên tới là 280W, power consumption của nó, TDP của nó là 280W. Thế cho nên là cái cấu hình này ở đây mình đang nắm tay vào một cái bộ tản nước all-in-one mà theo mình đánh giá là nó cũng không hợp lý lắm. Dĩ nhiên rồi, mình chỉ lắp tạm lên để mình demo cho anh em xem thôi. Còn nếu như mà anh em thật sự cần nó làm việc thì mình khuyên anh em nên sử dụng những cái hệ thống tản nhiệt nước custom ống mềm, hoặc là sử dụng những bộ tản khí. Đấy, những bộ tản tháp, ví dụ như là Noctua. Đấy, sẽ có rất nhiều sự lựa chọn cho anh em để tản nhiệt cho con này, 280W cơ mà. Rồi, nói nhiều thông số làm gì, chúng ta sẽ vào việc nhá. Bây giờ vào việc thì như thế nào? Có thể là mình sẽ chạy thử demo cho anh em cái Cinebench R20 đi. Bình thường nếu như mà chạy R20 với những con CPU khác ấy, những con CPU phổ thông hơn, và mình cũng đã từng làm rồi, anh em sẽ thấy là nó sẽ có những cái ô nhỏ render từng ô, hiểu? Sau đó chúng ta sẽ ngồi chờ bật cái nhạc lo-fi lên, sau nhìn nó nhẹ nhàng chạy. Nhưng còn con này thì đúng như kiểu là trâu uống bò húc luôn. Bắt đầu. Xong rồi. Video này đoạn vừa xong mình sẽ không tua. Bởi vì sao? Bởi vì mọi khi mình chạy Cinebench mình sẽ phải tua nó nhanh lên, hoặc thậm chí mình chán, mình không muốn quay nữa, mình cắt nó luôn và mình cho anh em xem kết quả thôi. Và đây, cái này thì mình cũng chả cần tua luôn. Và mỗi lần chạy mình sẽ ra một con số khác nhau, nhưng cái con số trung bình của nó đều trên 16.500 điểm, 16.500 PTS. Cái con số này thì nó cũng tương đương với cả một con CPU khác đến từ cái đội có màu gì đấy, nhưng mà mình cũng không nhớ lắm. Nhưng đại khái là con đấy có giá nó khoảng gấp 3 lần con này. Nhưng con này nó có thể chạy được đến khoảng hơn 16.000 điểm. Và con số này nó gấp khoảng 3 lần con Threadripper 1950X, một con mà cách đây cũng khá là nhiều năm rồi mình có đập hộp cho anh em xem ấy. Anh em có thể xem lại video đấy ở trên góc trên này nếu như anh em thích hoài cổ. Tại vì bây giờ anh em tìm con đấy cũng khá là khó, mà thôi mua con đấy làm gì? Mua con này đi, 3975WX đi. Thôi,
Cinebench như thế là đủ rồi. Mình nghĩ là nếu như mà anh em đã thật sự cần một con CPU để làm những công việc nó cần nhiều xung nhiều luồng như vậy thì không gì phải cãi. Nhưng bây giờ anh em sẽ chưa hình dung được là vào việc thực sự nó sẽ như thế nào, đúng không? Bây giờ thì mình sẽ sử dụng một cái phần mềm mà mình rất hay dùng, và đến cả video này anh em xem được là cũng nhờ nó, đó chính là Premiere Pro. Và hiện tại thì mình sẽ có một cái project, ví dụ như cái video này mình quay đi, chính video này luôn, thì mình sẽ quay nó ở cái setting mà anh em có thể hiểu đơn giản là cái bitrate của nó khoảng 400p/giây, chuẩn 4K. Và đây chính là cái video mà mình đang quay như anh em thấy vừa nãy đấy. Đấy, vẫn là mình đây, vẫn là cái góc này đây. Và mình sẽ chia sẻ cho anh em thông tin về cái footage của mình. Đây, một cái suộc này nặng khoảng 26,1GB, độ dài là khoảng 6 phút 27 giây, độ phân giải là 4K 3840x2160 và cái bitrate của nó là 574.000 gần 600.000 kilobit/giây, tức là khoảng 600 m đấy. Càng phết. Frame rate là 59,94. Ok, vậy thì với một cái footage có thể nói là tương đối nặng như thế này thì cấu hình chúng ta nó có thể preview ở mức như thế nào? Anh em thấy khi mình chưa làm gì thì 32x64 luồng của nó vẫn đang rất là nhẹ nhàng, đúng không? Bây giờ mình thử preview lên phát xem như nào. Anh em để ý nhá, trong quá trình preview nếu như mà nó bị giật lag hay gì đấy thì nó sẽ có một cái con số ở đây là drop frame, tức là frame nó sẽ bị giật, nó sẽ bị drop ấy. Bây giờ mình sẽ thử preview này, 2, 3. Xin chào các bạn đã đến quay trở lại với TNC Channel. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau nói về không phải cấu hình PC này, không phải chiếc card đồ họa, cũng không phải bất kỳ. Anh em nhìn thấy không? Chạy được khoảng 10 giây rồi và cái CPU chúng ta nó đấy, nó chỉ có 1, 2 core, 3 core đang chạy một cách gọi là thực sự là hộc máu mồm ra, còn lại thì rất là nhẹ nhàng. Mà trong khi đó thì anh em thấy không? Số lượng frame drop là không, chạy được khoảng 1.500-1.600 frame và vẫn không drop bất kỳ một frame nào. Cái complete ahead, tức là cái mà nó đã xử lý trước, đã decode ra trước rồi ấy, được khoảng hơn 164 và con số này nó vẫn ổn định, nó không bị tụt về không. Nếu như mà cái complete ahead cái này mà nó về không hoặc là thậm chí là -1 thì chắc chắn drop sẽ là khủng khiếp luôn. Đây, latency nó chỉ 5-6 ms/giây, so với một cái video 60 fps thì đây là một con số latency rất thấp. Rồi, đó là về preview. Vậy thì nếu như mà preview những đoạn nào khác mà có màu thì sao? Thật sự là nếu có màu thì nó sẽ liên quan một chút đến card đồ họa anh em ạ, cho nên là mình sẽ không kỳ vọng lắm vào cái đoạn này. Đấy, những đoạn mà render có màu đó, anh em thấy không? Cái này thì chắc chắn là nó sẽ giật lag rồi. Cái này thì không thể nào trách được con CPU, tại vì là trách nhiệm của CPU không phải ở đấy. Nhưng nếu như anh em pre-render, ví dụ anh em chỉ cần ấn Enter phát thôi, anh em ấn Enter thì cái đoạn màu đỏ này sẽ được pre-render thành màu xanh lá cây như đoạn này chẳng hạn, thì lúc này mọi thứ nó lại đâu vào đấy. Dĩ nhiên là drop frame nó vẫn sẽ có đó, nhưng mà có bao nhiêu? Có một, đúng duy nhất một cái lúc mình bắt đầu chạy cái đoạn này thôi mà. Anh em thấy đấy, không cần phải proxy và cái chế độ preview của mình vẫn đang để full, không cắt đi một tí nào luôn, để full hết. Ok, về Premiere thế này quá là ngon đúng không? Sau khi làm xong video rồi, ok, video đẹp đấy, video hay đấy, video cũng tuyệt vời đấy, nhưng bây giờ mình cần một cái thumbnail thật là bùng nổ để anh em có thể hứng thú hơn khi mà vào xem video của mình, đúng không? Bình thường thì thumbnail mình sẽ làm ở độ phân giải là HD 1280x720 thôi, nhưng mình đang có một con máy nó khỏe như thế này cơ mà, một con CPU khủng khiếp như thế này cơ mà, thì mình sẽ làm thumbnail kích thước bao nhiêu nhỉ? Anh em nghĩ xem mình làm bao nhiêu thì hợp lý nhỉ? Thật ra up lên YouTube thì nó cũng scale về HD thôi, nhưng mà mình thích cái ảnh của mình nó phải to đấy. Ví dụ như cái ảnh này mình capture từ video ra và đang có kích thước là 3840x2160 đúng không? Nhưng mà mình thấy nó vẫn bé anh em ạ. Bây giờ mình thêm một số không vào đi, là 38.400 pixel x 21.600 pixel. Nếu như mà kích thước này với cái resolution là 72 thì anh em nghĩ là in ra theo hệ mét nó sẽ là bao nhiêu? 13 mét nhân với cả hơn 7,5 mét chiều cao và 13 mét chiều ngang, tức là 13 mét là bằng cái chiều ngang đường phố Lê Thanh Nghị luôn anh em ạ. To dã man. Vâng, và cái ảnh này nó sẽ nặng khoảng 2,32 GB. Uầy, chơi luôn. Vâng, anh em thấy mình scale up một con ảnh nó to dã man khủng khiếp. Nhưng bây giờ mình sẽ làm gì với cái ảnh kích thước to như này? Mình sẽ thử nội suy nó đi. Mình sẽ nội suy 1/3 cái ảnh này với cái lệnh Shift F5 Content Aware. Và những cái
Khi mà anh em thao tác với Photoshop, anh em sẽ có 3 thứ mà anh em cần lưu ý. Một là scratch disk của nó sẽ là cái ổ cứng trống. Thứ hai nữa là dung lượng RAM và thứ ba là CPU. Nếu như anh em cần phải xử lý những cái thuật toán nội suy trong Photoshop kiểu như là Content Aware ấy, thì anh em sẽ cần một CPU khỏe. Anh em cũng sẽ cần một bộ nhớ đệm khỏe và quan trọng là RAM cũng phải khỏe. Thì con Threadripper Pro này nó sẽ hỗ trợ cho anh em tới 2TB RAM ECC. Uầy, RAM ECC nha, mà hỗ trợ tối đa tận 2TB, trong khi những con TRX 40 trước đây là Threadripper bình thường ấy nó sẽ chỉ hỗ trợ là 256GB RAM mà thôi. Ok, thôi không nói nhiều thông số cái thứ linh tinh nữa, mình Content Aware luôn, ship F5. Chạy được không? Đầu tiên nó sẽ collecting data này, sau đó anh em sẽ để ý thấy là CPU bắt đầu chạy nặng dần lên, RAM bắt đầu lên này, con số RAM bắt đầu lên này. Hiện tại thì cấu hình này mình đang cắm tạm 64GB RAM thôi, hơi ít so với những gì mà nó có thể hỗ trợ. Và RAM này cũng chỉ là RAM thường thôi chứ không phải là RAM ECC. Đó, bắt đầu hoạt động, anh em thấy không? CPU nó cắn một phát xanh le hết tất cả luôn. Hình như mình... Uầy, xong rồi. Uầy, lúc đầu mình đang định hình như là mình làm gì đấy sai sai, hóa ra không phải sai các bạn, mà là con CPU này nó còn không thèm cho mình xem cái tiến trình hoạt động của nó, cái tiến độ hoạt động Content Aware của nó chạy một lúc sau đó ra như này luôn. Và dĩ nhiên là chúng ta chả bao giờ Content Aware đến 1/3 cái ảnh cả. Cùng lắm là mình chỉ muốn xóa đi cái logo trên góc này, mình thấy nó hơi vô duyên chẳng hạn, mình muốn xóa đi làm thumbnail cho nó đỡ vô duyên thì mình đấy 3, 2, 1. À quên, phải bật này lên cho anh em xem. Đấy. Rồi, CPU cắn đi. Xong, mất luôn. Rất đơn giản và nhẹ nhàng. Và anh em nên nhớ đây là một cái ảnh có kích thước là hơn 13m chiều ngang và hơn 7,5 m chiều dọc. To dã man. Như vậy là mình đã làm xong được video rồi, làm xong được cái thumbnail thật là bùng nổ rồi. Bây giờ mình cần một cái intro thật cháy nữa, anh em biết không? Có lẽ là cái intro nặng nhất mà TNC từng làm đấy là intro của 8bit công nghệ anh các bạn. Bởi vì nó là một cái intro nó khác hoàn toàn với những cái flash graphic mình vẫn hay làm. Thì đây chính là After Effects với cái intro của 8bit công nghệ. Một cái intro nó rất là ấn tượng mà anh em nếu như là đã theo dõi chuyên mục này sẽ không thể nào quên được, đúng không? Vậy thì một cái intro dài khoảng 10 giây và mình đang xử lý trực tiếp trên After Effects. Mình có thể preview nó mượt mà hay không? Anh em cùng xem nhé. Đây, đến đoạn này nó sẽ có một số effect ra thì nó sẽ hơi giật một chút. Nhưng mà nhìn chung thì nó vẫn không khác gì so với real time cả. Nó không khác gì chạy real time với tốc độ gốc của một cái video bình thường. Dĩ nhiên nó sẽ hơi giật lag hơn một tí bởi vì After Effects mà. Nhưng mà nếu như là so với con máy của editor của bọn mình vẫn đang làm ấy, thì nó phải nói là ui, có con này thì chắc là bọn mình sẽ làm video trong khoảng 5-7 năm nữa cho anh em xem mà không cần phải đổi máy mới. Ít nhất là như thế, tối thiểu như thế. Được đấy, được em ạ. Mình sẽ chuyển từng com một, ví dụ như là cái com này là chỉ có text không này. In nhá. Quá đơn giản. Cái com này thì nó sẽ nhiều cái effect hơn một chút. Mình không thấy có cái sự gì khó khăn ở đây cả. Ok, và bây giờ thì mình sẽ render cái đoạn intro này ra. Cái intro After Effects của mình dài khoảng 10 giây. Và mình sẽ render nó ở QuickTime đi, bởi vì là nó sẽ có một số cái đoạn trong suốt. Và anh em nếu mà làm After Effects sẽ biết đấy, là chúng ta sẽ phải render QuickTime định dạng MOV với cái channel alpha của nó. Đó, RGB cộng alpha. Và cái intro này mình sẽ render ở độ phân giải Full HD. Rồi, bây giờ mình sẽ xem là nó sẽ mất bao lâu và mình sẽ không tua video. Tại sao mình phải đeo cái tai nghe này? Bởi vì là khi mà After Effects render xong ấy, thì nó sẽ có cái tiếng chuông thông báo là đã render xong. Nghe rất là thú vị, anh em cùng mình xem là nó có mất đến 10 giây để render xong cái intro dài 10 giây không nhá. Bắt đầu này, 3, 2, 1. Anh em đếm có đến 10 giây không? Render còn nhanh hơn cả cái bản thân cái intro này luôn. Vâng, như vậy là anh em đã thấy đấy, với một con CPU có giá đến 72 triệu, khoảng trên 70 triệu như thế này, thì TNC Studio có thể sản xuất video với tốc độ nhanh khủng khiếp như thế nào, đúng không? Render mọi thứ đúng như một cơn mơ luôn. Và nó không chỉ có thế đâu,
Bởi vì con CPU này nó sẽ hỗ trợ cho anh em đến 128 làn PCIe. Có nghĩa là nếu anh em không phải là làm video như mình chẳng hạn, anh em sẽ làm những công việc khác chạy AI, hoặc là anh em cần những công việc mà cần nhiều làn PCIe ấy, anh em hoàn toàn có thể cắm thêm rất nhiều card đồ họa vào đây. Hoặc nếu anh em cần một tốc độ SSD cực kỳ nhanh thì anh em có thể cắm được rất nhiều SSD PCIe Gen 4 vào đây và anh em chạy RAID. Đó. Bắt đầu tìm quá, nhanh quá. Đây. Ok, và đó tất cả những gì mình muốn chia sẻ với anh em trong video ngày hôm nay. Và rất tiếc, cấu hình này vẫn không phải là của bọn mình, chỉ là mình đi mượn về thôi. Nhưng mà nó sẽ là một cái mục tiêu phấn đấu của TNC Studio trong tương lai. Còn anh em thì sao? Anh em những người đang làm content creator có mong muốn một dàn PC như này hay không? Hãy chia sẻ cho mình biết bằng cách bình luận vào bên dưới video nhé. Còn bây giờ thì như mọi khi xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.